Thưa quý vị, ở nước ta, công nghiệp xây dựng là ngành sản xuất vật chất lớn nhất, nắm vai trò vô cùng quan trọng trong nền kinh tế quốc dân và nó quyết định đến quy mô và trình độ kỹ thuật của xã hội nói chung và sự nghiệp công nghiệp hóa hiện đại hóa trong giai đoạn hiện nay nói riêng. Và việc đẩy nhanh áp dụng công nghệ số hóa trong ngành công nghiệp xây dựng nói chung và quy hoạch cảng biển, hạ tầng đô thị nói riêng ở Việt Nam là vấn đề tất yếu, nhất là sau đại dịch Covid-19. Và đây cũng chính là chủ đề chính mà talk show chuyển đổi số ngành xây dựng 4 công nghệ nền tảng hôm nay chúng tôi hướng đến. Và đến với talk show ngày hôm nay, Nhã Chân xin trân trọng giới thiệu hai vị khách mời đặc biệt. Khách mời đầu tiên chính là Phó Giáo sư Tiến sĩ Nguyễn Danh Thảo, Phó Hiệu trưởng Trường Đại học Bách khoa Thành phố Hồ Chí Minh. Xin chào ông ạ. Xin chào Nhã Trân, xin chào quý vị khán giả. Vâng, và vị khách mời thứ hai đó chính là ông Nguyễn Việt Dũng, Phó Tổng Giám đốc Công ty Cổ phần Tư vấn Thiết kế Cảng Kỹ thuật Biển POSCO. Xin chào ông ạ. Xin chào Nhã Trân, xin chào quý vị khán giả. Vâng, và trước khi chúng ta bắt đầu chương trình ngày hôm nay thì xin mời quý vị chúng ta cùng theo dõi một đoạn clip sau đây. Trên thế giới hiện nay đang áp dụng 10 công nghệ mới nhằm nâng cao hiệu quả trong ngành xây dựng. Công nghệ chế tạo trước và lắp ghép mô đun trong xây dựng cầu đường. Ứng dụng vật liệu tiên tiến trong xây dựng công trình. Công nghệ 3D và ảnh hưởng tới xây dựng công trình. Công nghệ tự động hóa trong công tác thi công công trình. Công nghệ ảo hóa và ứng dụng trong xây dựng công trình AR, VR. Ứng dụng Big Data và phân tích dự đoán trong xây dựng công trình. Ứng dụng IoT trong xây dựng quản lý công trình. Ứng dụng điện toán đám mây làm việc công tác trong xây dựng công trình. Ứng dụng quét 3D và xử lý hình ảnh trong xây dựng công trình. Ứng dụng BIM trong xây dựng công trình. Vâng, thưa Phó Giáo sư Tiến sĩ Nguyễn Danh Thảo, thì sau khi chúng ta xem clip vừa rồi thì chúng ta nhận thấy rằng đây chỉ là một số ít trong rất là nhiều công nghệ mà được áp dụng trên thế giới thôi. Và theo Phó Giáo sư thì cái việc mà áp dụng những cái công nghệ này vào thực tiễn Việt Nam thì nó có vai trò như thế nào ạ? Rất cảm ơn câu hỏi của Nhã Trân. Thưa quý vị, thì có lẽ là chúng ta cũng đều đã biết hiện nay thì cùng với lại cái sự chuyển đổi thì rất nhiều nước ở trên thế giới người ta đã có một cái quá trình nó thay đổi rất là nhanh chóng, đặc biệt là trong lĩnh vực mặt công nghệ. Và chúng ta đã biết rằng là Việt Nam cho đến thời điểm này chúng ta cũng đang có cái sự phát triển rất là vượt bậc ở trong nhiều khía cạnh, nhiều lĩnh vực khác nhau, đặc biệt là trong mảng về mặt khoa học, kỹ thuật và công nghệ. Thì cùng với lại cái bối cảnh của cách mạng công nghiệp 4.0 ở trên toàn cầu thì hiện nay ở tại Việt Nam thì gần như là rất nhiều các cái đơn vị, cơ quan, tổ chức đều cố gắng để ứng dụng những cái công nghệ tiên tiến nhất, mới nhất đó vào cái công việc thiết kế, thi công, tư vấn, sản xuất, vận hành để nhằm làm cho tiết giảm được cái thời gian cũng như là có thể quản lý một cách nó hiệu quả hơn. Theo như Nhã Chân được biết thì POSCO được xem là một trong những đơn vị mà đi đầu trong việc mà đưa những công nghệ mới vào áp dụng tại Việt Nam. Và không biết là lý do vì sao mà công ty quyết định mang những công nghệ mới này áp dụng vào cái quá trình hoạt động cũng như là thi công của mình ạ? Cảm ơn Nhã Trân. POSCO là một đơn vị tư vấn thiết kế hàng đầu trong cái lĩnh vực là cảng, công trình biển. Thì vì vậy để đảm bảo được cái việc là cái công tác thiết kế hàng ngày nó được tối ưu hóa, công tác khảo sát ngày càng hiệu quả cao hơn. Thế thì cái việc mà nâng cấp và đầu tư vào cái vấn đề công nghệ là việc không thể tránh khỏi, đặc biệt là đối với các cái doanh nghiệp tư vấn. Nó thay đổi từng giờ, từng phút, từng giây, chứ nó không chỉ là từng ngày trước đây nữa. Thế thì là một đơn vị tư vấn thì lại càng phải đầu tư vào về công nghệ và áp dụng những công nghệ mới để làm sao cho cái công việc tư vấn, thiết kế nó trở nên càng ngày càng hiệu quả và mang lại cái lợi nhuận cao hơn cho công ty, cũng như là việc mà đem lại những cái mà gọi là công nghệ mới và áp dụng cho cái việc trong ngành xây dựng. Dạ vâng, xin cảm ơn những chia sẻ của ông Dũng. Và thưa quý vị, như Nhã Chân vừa giới thiệu lúc nãy thì POSCO được xem là một trong những đơn vị mà đi đầu trong việc áp dụng những công nghệ mới tại Việt Nam. Và trong đó thì có 4 công nghệ nổi bật. Và 4 công nghệ này là gì thì xin mời quý vị chúng ta cùng theo dõi một đoạn clip sau đây nhé.
Vâng, thưa ông Nguyễn Việt Dũng, thì sau khi xem clip vừa rồi á, thì Nhã Trân nghĩ là quý vị khán giả cũng có một cái nhìn rất là hình dung về 4 công nghệ này rồi. Nhưng mà để hiểu sâu hơn, kỹ hơn, thì mời ông hãy chia sẻ để cho Nhã Trân và khán giả được biết. Thì chúng tôi cũng xin gọi là giải thích một cách nôm na, dễ hiểu cho các quý vị khán giả có thể hình dung được là cái công nghệ nó như thế nào. Thứ nhất đó là công nghệ về thông tin địa lý. Thì nói một cách nôm na đó là làm sao đưa các cái dữ liệu thông tin của thực tế vào trong một mô hình số. Nó như là một cái ngôi nhà của chúng ta có thể được số hóa và đưa vào trong cái mô hình số và có cái thông số cụ thể của ngôi nhà đó của chúng ta. Thế thì sử dụng các cái máy móc công nghệ hiện đại, chúng ta có thể thực hiện những cái công nghệ này rất đơn giản. Thì tại sao phải sử dụng những máy móc hiện đại? Tại vì nó vừa nâng cao năng suất, nó vừa đem lại những cái độ chính xác rất cao. Ví dụ như những công tác mà bây giờ đối với các máy sử dụng laser scan thì mỗi giây nó có thể thu thập được hàng triệu điểm. Thay vì so với các cái phương pháp truyền thống thì nó sẽ không có được cái năng suất cao như thế. Về cái công nghệ thứ hai thì đó là cái công nghệ là beam trên đám mây. Và cái công nghệ beam trên đám mây này chúng ta tưởng tượng nó là giống như chúng ta chơi game online vậy. Thì thay vì là chúng ta chơi game một mình thì chúng ta có thể chơi game cùng với lại rất nhiều người. Thế thì beam trên đám mây thì nó sẽ trở thành là một cái dạng mọi người từ khắp nơi trên thế giới có thể cùng làm việc trên một mô hình và nó không bị giới hạn bởi không gian. Về cái công nghệ thứ ba đó là cái công nghệ về thực tế hóa. Thì cái công nghệ này các bạn rất là hay nghe, đó là cái VR, AR, và chắc là một số bạn ở đây cũng đã biết rồi, đó là MR. Thì VR là gì? VR nó là thực tế ảo, AR là thực tế ảo tăng cường và MR là thực tế ảo hỗn hợp. Thế thì cái việc thực tế ảo này nó là như thế nào? Thế thì chúng ta có thể tưởng tượng như là một cái cốc. Chúng ta nhìn ở đây thì thay vì chúng ta bằng các bản vẽ kỹ thuật thì nếu mà chúng ta có các mặt bằng, chúng ta có các đứng thì thay vì như vậy thì chúng ta chỉ nhìn được một mặt thôi. Thì chúng ta có thể có một cái mô hình số là chính là cái cốc này. Thì khi như vậy thì thay vì chúng ta chỉ nhìn thấy một mặt này và hoặc là một mặt bên thì chúng ta có thể dễ dàng hình dung đây là một cái cốc. Đó là một cái ví dụ. Và cái công nghệ thứ tư đó là cái công nghệ về bản sao số. Thì cái bản sao số mình có thể nôm na hiểu là đây là một cái bản sao của một công trình, một vật thể hoặc là một con người. Tại vì cả bản thân con người chúng ta cũng thể có thể được bản sao. Thế thì để một cái nôm na dễ hiểu thì chúng tôi dùng một cái cốc này. Thế thì trong cái bản sao số này nó sẽ thể hiện được là tất cả những cái thay đổi nó diễn ra trên cái mô hình này. Ví dụ trong này chúng ta có nước ở trong này. Thì khi mà tôi uống cái nước ở trong cái ly này thì cái bản sao số này nó cũng sẽ thể hiện là trong nước ở trong ly này nó sẽ giảm đi. Thế mục tiêu để làm gì? Mục tiêu là để chúng ta có những phản ứng nó phù hợp với lại cái việc thay đổi của cái sự vật và cái công trình. Vâng, xin cảm ơn ông Dũng ạ. Và thưa Phó Giáo sư Tiến sĩ Nguyễn Danh Thảo, thì sau khi mà được nghe ông Dũng trình bày cũng như là lấy ví dụ rất là cụ thể tại đây thì chắc chắn là ông đã rất là hứng thú và có một cái nhìn đa chiều. Vậy thì xin mời ông chia sẻ ạ. Thực sự phải nói rằng trong cái bối cảnh mà của cái ngành giáo dục ở tại Việt Nam hiện nay ấy, thì chúng tôi đến từ trường Đại học Bách Khoa cũng là một cái đơn vị hàng đầu ở trong lĩnh vực về đào tạo các cái ngành về khoa học, kỹ thuật và công nghệ. Thế thì chúng tôi cũng có tìm hiểu và cũng có biết đến một chút ít về các cái công nghệ hiện nay trên thế giới đang ứng dụng. Tuy nhiên thì lần này khi mà các công nghệ hiện đại và rất là tân tiến được đưa về ứng dụng tại Việt Nam thì chúng tôi thực sự mới có những cơ hội nó thực tế để được tiếp cận. Tại vì nó cần phải rất nhiều cái nền tảng khác nhau và đồng thời cần cái sự mà hỗ trợ và tương hỗ cùng nhau, phối hợp cùng với nhau. Thì cùng một lúc tại phía bên công ty Broadcast thì sử dụng đến 4 cái công nghệ mới. Thì sinh viên của chúng tôi và đặc biệt ngay cả cái đội ngũ giáo viên của trường Đại học Bách Khoa chúng tôi cũng đều có cái cơ hội để tìm hiểu thêm và có được cái sự gọi là ứng dụng vào thực tế với sự hỗ trợ của phía bên công ty. Thì tôi nghĩ rằng chắc chắn là trong thời gian sắp tới thì một mặt là chúng tôi sẽ tiếp tục tìm hiểu cùng với lại phía công ty xem cái khả năng ứng dụng của các công nghệ này nó đến cái mức độ nào và làm thế nào để cho bản thân của các cái công ty hay các trường đại học tại Việt Nam có thể đi song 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 hành cùng với lại các nước khác. Đó, các cái
cái công ty mà hiện đại, các công ty lớn ở trên thế giới để có thể là đưa ra được những cái sản phẩm nó tốt hơn dựa trên nền tảng các công nghệ này. Vậy thì không biết là ông kỳ vọng như thế nào khi mà những công nghệ này được áp dụng thực tiễn tại Việt Nam ạ? Trong thời gian sắp tới thì tôi nghĩ rằng chắc chắn là chúng ta cần có cái sự hỗ trợ phối hợp lẫn nhau, không phải chỉ là từ đơn vị thiết kế mà chúng ta còn cần phải liên kết với lại những cái đơn vị chẳng hạn về nghiên cứu phát triển, giống như là trường Đại học Bách khoa của chúng tôi vậy. Và bên cạnh đó chúng ta cũng cần phải có cái sự hỗ trợ, sự ủng hộ của cả xã hội, từ các cái đơn vị quản lý nhà nước đến các cái chủ đầu tư, vân vân. Và trong giai đoạn đầu tiên chắc chắn là nó sẽ có nhiều cái khó khăn, nhưng tôi tin chắc một điều rằng nếu như chúng ta đã làm chủ được các công nghệ này thì chúng ta sẽ rút ngắn được cái thời gian từ thiết kế cho đến thi công hay là vận hành về sau, nó rất là hiệu quả và nó làm tăng cái năng suất, nó tăng cái chất lượng của các cái công trình, của các cái sản phẩm chúng ta. Vâng, xin cảm ơn ông ạ. Thưa ông Nguyễn Việt Dũng, những cái lợi ích của 4 công nghệ này mang lại thì chúng ta không bàn cãi rồi. Nhưng mà trong bối cảnh các phương pháp thi công truyền thống tại Việt Nam vẫn còn khá là phổ biến. Vậy thì việc đưa và áp dụng những công nghệ này vào Việt Nam thì nó có những khó khăn gì? Và với những khó khăn đó thì không biết là có giải pháp nào phù hợp để mà chúng ta có thể khắc phục được những khó khăn đó không ạ? Thật ra đây là một cái câu hỏi mà rất là nhiều đơn vị doanh nghiệp cũng như là quản lý nhà nước họ cũng đang có những cái băn khoăn trăn trở như thế. Thì thật ra theo chúng tôi ấy, thì nó có 3 cái rào cản chính ở trên về cái việc áp dụng số hóa ở tại Việt Nam. Thứ nhất là về các cái khung pháp lý. Thứ hai đó là các cái rào cản về cái thói quen của các cái con người. Đây là từng cá nhân một chứ không chỉ về một cái số đông. Rồi thứ ba đó là về nguồn lực. Thì để mà giải pháp như vậy thì cần phải có một cái chính sách đặc biệt để làm sao cho nhà nước, chính phủ có thể xây dựng ra những cái khung pháp lý về dữ liệu số, về quản lý an ninh, về tài sản cá nhân, về cái dữ liệu an toàn cá nhân. Thế thì những cái như vậy thì khi mà cái việc áp dụng sẽ trở nên nó đơn giản hơn và cái người sử dụng cũng sẽ tin tưởng và cái về sự an toàn trong cái việc sử dụng các cái mô hình số. Về thứ hai đó là về cái việc thay đổi các con người, thì cái đó nó liên quan đến việc chúng ta đã có một cái thói quen rất lâu về sử dụng những cái là công nghệ truyền thống. Bây giờ chúng ta vẫn chưa thể hoàn toàn là số hóa cái việc văn bản giấy tờ, cũng như là việc số hóa về cái công tác thiết kế, cũng như là việc thẩm định các cái hồ sơ mà gọi là để về cái quy phạm theo quy phạm nhà nước. Thế thì làm sao để chúng ta dần dần nó phải thay đổi cái đấy, thì nó phải bắt đầu từ từng con người một, từng cá nhân một, từng doanh nghiệp một, thì thay đổi cái thói quen, thay đổi cái quy trình áp dụng, thì như vậy nó sẽ dần dần nó sẽ trở nên phổ biến. Cái việc thứ ba, đây là cái vấn đề quan trọng, đó là làm gì thì làm, đã làm công nghệ là phải có nguồn lực, và nguồn lực là gì? Đó là tiền. Thì như vậy đối với Việt Nam chúng ta thì cái việc mà phân bổ cái nguồn lực nó cũng còn rất là hạn chế. Do đó chúng ta cần phải có lộ trình khảo và tạo ra một cái gọi là cái hành lang để hỗ trợ, khuyến khích cái việc áp dụng công nghệ số cho từng những cái doanh nghiệp đó, thì nó là một cái điều kiện thuận lợi để làm sao cho cái doanh nghiệp và các cái người dân cũng có thể nhanh chóng áp dụng được các cái công nghệ hiện đại trên thế giới, và người dân thì được hưởng lợi là việc công khai, minh bạch và các cái thông tin về cái lĩnh vực số hóa này. Vâng, xin cảm ơn ông Dũng ạ. Với những thông tin mà hai vị khách mời vừa chia sẻ, chúng ta đã có thể hiểu thêm về sự cấp thiết của việc áp dụng công nghệ số hóa vào ngành công nghiệp xây dựng nói chung, cũng như ngành quy hoạch cảng biển, hạ tầng đô thị tại Việt Nam nói riêng. Và thay mặt những người thực hiện chương trình, Nhã Chân xin gửi lời cảm ơn đến hai vị khách mời vì sự có mặt trong buổi talk show ngày hôm nay, và chúc hai vị thật nhiều sức khỏe và thành công hơn nữa trong công việc. Và đến đây thì thời lượng dành cho talk show chuyển đổi số ngành xây dựng 4 công nghệ nền tảng đến đây là kết thúc. Chương trình do truyền hình Báo Tuổi Trẻ thực hiện. Xin kính chào và hẹn gặp lại quý vị trong những chương trình kỳ sau.